cũng post đơn hàng nha mọi người. Hôm nay cứ hai bé cá nha. Đường Milo, hai hộp sữa này nha, sữa bột nha mọi người. Sữa kim nha mọi người, một viên kim uống đó, nó ngon lắm. Nhỏ tôi cũng hay uống cái này nè, và tự nhiên cái tôi thấy Shopee nó có bán, nhà tôi nhớ cái hương vị tuổi thơ nên tôi mua tôi uống. Tôi pha uống sữa đặc thì đặc bình thường.